trong những cái hay gặp không phải là hay gặp trên lâm sàng mà mình vẫn cần phải biết. Donc une thrombophlébite, c'est la présence de caillots dans une ou plusieurs veines intracrâniennes. Cái huyết khối của tĩnh mạch não là xuất hiện cái huyết khối nằm ở trong cái hệ thống tĩnh mạch ở trong sọ não, nội sọ. Voilà, c'est à peu près 1% des AVC, ça prédomine chez les femmes. Cái huyết khối tĩnh mạch não thì chiếm khoảng 1% những cái trường hợp mà bị tai biến trên lâm sàng, tức là 1% những cái nguyên nhân gây ra tai biến trên lâm sàng. Và cái thường là cái huyết khối tĩnh mạch não hay gặp ở nữ giới chiếm 75%. Je vous rappelle l'anatomie des veines intracrâniennes de profil, avec le sinus mensuel supérieur, le sinus droit, la veine de Galien, la veine cérébrale interne, les sinus latéraux, les veines jugulaires internes. Ông nhắc lại cái giải phẫu của cái hệ tĩnh mạch não thì đầu tiên cái tĩnh mạch lớn nhất là cái tĩnh mạch xoang dọc trên này, sau đấy là cái tĩnh mạch xoang thẳng, và giờ tiếp nối với cái xoang thẳng này là cái tĩnh mạch Galen, và ra còn có cái tĩnh mạch xoang ngang và xoang sigma. Là, c'est pareil. Là, on voit bien la différence entre veine cérébrale interne ici et veine basilaire. C'est les veines profondes du cerveau qui se jettent dans la veine de Galien puis dans le sinus droit. Cái tĩnh mạch sâu của não ấy thì còn có cái tĩnh mạch não trong và cái tĩnh mạch nền, thì cái hai tĩnh mạch này sẽ đổ về cái xoang thẳng ở đây. Bon, autour de la celle-ci, comme aussi les sinus caverneux, on voit pas ici. Cái xoang hai này chúng ta không nhìn thấy ở trên cái sơ đồ của cái chụp mà hệ tĩnh mạch não ấy. Alors les sinus latéraux, ils ont souvent un calibre asymétrique. Il y a souvent un gros, un petit, c'est normal. Đây là những cái hình ảnh mà cơ bản về cái hệ tĩnh mạch não. Đây là một số những cái biến đổi giải phẫu của cái hệ tĩnh mạch não này. Trong đấy có cái tĩnh mạch xoang ngang. Cái xoang ngang của thì thường là hai bên nó không bao giờ có cái kích thước giống nhau mà nó thường là bất xứng. Le sinus sagittal inférieur n'est pas toujours visible. Trên cái trục hệ tĩnh mạch não thì không phải lúc nào ta có thể nhìn thấy được cái hệ tĩnh mạch gọi là cái xoang dọc dưới. Parfois le sinus sagittal supérieur est double dans sa partie postérieure. Parfois on a un dédoublement du sinus sagittal supérieur, c'est normal. En arrière, oui. Cái xoang dọc trên ấy, thì đôi khi là phía sau, cái phần phía sau của xoang dọc trên có thể nó bị tách đôi. On a souvent des petites boules, des petits nodules dans les sinus latéraux, dans le sinus sagittal, les granulations de Pacchioni. Đôi khi là trong cái xoang tĩnh mạch này nó có thể nhìn thấy những cái hình ảnh của cái nốt tròn nhỏ, là có những cái hạt của cái màng nhện, hạt Pacchioni này nó lùi vào trong thì có thể nhìn thấy những cái hạt này. Après, la taille des sinus dépend de la pression intracrânienne. Lorsqu'il y a une hypertension intracrânienne, les sinus sont écrasés. Quand il y a une hypotension, ils sont élargis. Cái kích thước, cái đường kính của cái hệ tĩnh mạch ở trong não này nó phụ thuộc vào cái áp lực nội sọ. Nếu mà cái áp lực nội sọ mà nó tăng lên thì nó sẽ bị những cái hệ tĩnh mạch nó sẽ bị ép lại, kích thước nó sẽ nhỏ đi. Còn nếu mà cái áp lực nội sọ nó bị giảm thì nó sẽ giãn rộng ra. Alors, les facteurs favorisants, c'est la femme jeune, avec le tabagisme, la pilule, le postpartum. Trong những cái trường hợp mà bị huyết khối tĩnh mạch ấy, đây là những yếu tố nguy cơ có thể gây ra hay gặp. Đấy là gặp ở phụ nữ trẻ, những người phụ nữ hay bị hút thuốc, hoặc là có thể dùng cái thuốc tránh thai, hoặc có thể sau đẻ thì có thể rất là dễ bị gặp huyết khối tĩnh mạch. On dit toujours que les thrombophlébite sont plus fréquentes pendant la grossesse. Moi, j'en ai jamais vu. Ça fait plus de 20 ans que je fais de la neuroradiologie. J'ai jamais vu de thrombophlébite cérébrale pendant la grossesse. Dans le postpartum, oui, mais pas pendant la grossesse. Trong những yếu tố nguy cơ mà gây ra cái huyết khối tĩnh mạch ấy, thì có thể là quá trình mang thai. Tuy nhiên là ông nói rằng là 20 năm nay ông không gặp trường hợp nào mà bị huyết khối tĩnh mạch gặp ở người mà mang thai, thường là gặp ở sau đẻ. Voilà, les cancers, les troubles de coagulation, les corticoïdes, la ponction lombaire favorisent les thrombophlébite. Một số các yếu tố nguy cơ hay gặp khác có thể gây ra cái khối u này, gây ra cái huyết khối tĩnh mạch, có thể là khối u, những cái rối loạn đông máu, và những sử dụng corticoid, hoặc là có thể do cái chọc tủy sống.
les otiques, les méningites, les abcès cérébraux, les traumatismes crâniens, la neurochirurgie. Một số những cái nguyên nhân hay gặp những cái yếu tố nguy cơ khác có thể gặp, ví dụ như là những cái viêm nhiễm vùng tai mũi họng, như là cái viêm tai, viêm xoang trũng, viêm xoang, viêm màng não, những cái áp xe ở trong não, những cái áp xe hoặc là cái vùng áp xe vùng tai mũi họng này, hoặc là những cái chấn thương nội sọ, hoặc là những cái trường hợp chấn thương sọ não, hoặc là những có thể do cái tai biến của cái phẫu thuật bị các bác sĩ phẫu thuật thần kinh hoặc các bác sĩ tai mũi họng. L'hypotension intracrânienne, par exemple, après une dérivation ventriculaire pour une hydrocéphalie. Thì có một số những cái trường hợp mà gây ra yếu tố nguy cơ làm huyết khối của cái tĩnh mạch não có thể do giảm áp lực nội sọ, do cái dẫn lưu giảm thất vào ổ bụng ấy, thì có thể gây ra cái giảm của cái áp lực nội sọ này, cũng là một yếu tố nguy cơ gây ra cái huyết khối tĩnh mạch não. Alors la clinique, ce sont des céphalées inhabituelles. Cái triệu chứng lâm sàng mà gặp ở trong cái huyết khối tĩnh mạch não là đầu tiên có thể là cái đau đầu tiến triển mà nó không bình thường, tức là không quen thuộc. Avoir des déficits neurologiques focaux, des troubles de conscience, des crises d'épilepsie. Đôi khi là có thể gặp những cái thiếu hụt thần kinh cư trú, hoặc có thể những cái vấn đề rối loạn về ý thức, hoặc có thể là do những cái có xuất hiện những cái cơn động kinh. Alors, quand on suspecte une thrombophlébite, il faut faire une imagerie cérébrale en urgence, un scanner ou une IRM. Đối với những trường hợp mà nghi ngờ huyết khối của tĩnh mạch não thì thường là chúng ta sẽ phải tiến hành cái thăm khám hình ảnh cấp cứu, có thể chụp qua ống hồng từ hoặc là chụp cắt lớp vi tính. Au scanner, on recherchera une hyperdensité spontanée d'un caillot dans une veine ou dans un sinus. Cái trên cắt lớp vi tính thì chúng ta có thể nhìn thấy cái dấu hiệu trực tiếp là thấy cái tăng tỷ trọng tự nhiên ở vị trí các xoang tĩnh mạch, một hoặc là nhiều xoang tĩnh mạch, hoặc là những cái tĩnh mạch vỏ não, hoặc là những cái tĩnh mạch ở sâu. Après injection, on peut avoir le sinus delta, comme on a vu hier, un défaut de prise de contraste des veines profondes ou des veines corticales. Et puis parfois, on voit des veines de dérivation qui traversent le cerveau. Sau đây là cái hình ảnh mà tăng tỷ trọng tự nhiên trước tiêm, còn sau khi mà tiêm thuốc có thể thấy cái dấu hiệu delta trống, hoặc là có thể có những cái quỹ thuốc ở những tĩnh mạch sâu, ở tĩnh mạch vỏ não. Qu'est-ce que vous pensez de cette patiente qui a des céphalées? Đây là một cái bệnh nhân bị đau đầu, và các anh chị thấy có tổn thương ở trên hình ảnh này. Voilà, c'est un scanner sans injection parce qu'on ne voit pas les branches artérielles nulle part. Đây là hình ảnh các lớp vi tính là không tiêm thuốc, các lớp vi tính không tiêm thuốc. Et il y a une hyperdensité spontanée du sinus sagittal, du sinus droit, du sinus latéral gauche. Đây là cái hình ảnh mà tăng tỷ trọng tự nhiên nhìn thấy ở cái vị trí xoang ngang, xoang dọc trên, xoang thẳng. Là, après injection, on voit qu'il y a une mauvaise opacification de ces différentes veines. Le sinus delta ici. Khi tiêm thuốc, ta thấy rằng là cái tĩnh mạch này nó ngấm thuốc, cái vùng tĩnh mạch này nó ngấm thuốc không tốt vì là nó bị huyết khối ở bên trong. Tất cả tĩnh mạch xoang dọc trên, rồi xoang thẳng, xoang ngang đều bị hết. Là, c'est le même en IRM. En T2 étoile, les caillots apparaissent noirs. Là, on a aussi les veines profondes qui sont trop noires ici. Đây là cái T2 sao, chúng ta có thể thấy rằng là cái huyết khối ở trong cái xoang tĩnh mạch dọc trên, xoang thẳng thì đều là chụp tín hiệu ở trên T2 sao này. En T1 gado, on a le sinus delta ici. Là, on a le sinus sagittal qui est comblé par du caillot. Il y a juste la paroi qui prend le contraste. Hình ảnh minh họa cái huyết khối toàn bộ của cái xoang dọc trên, và khi trên cái cúc cắt ASEAN sau tiêm thì thấy rằng có cái dấu hiệu delta trống này. Là, la faute du cerveau est épaissie. Il y a probablement des veines de dérivation qui se développent dans la faute du cerveau. Khi mà có cái huyết khối của cái xoang dọc trên này thì cái tĩnh mạch dẫn lưu nó sẽ giãn và nó tăng cái dẫn lưu, cho nên là nó sẽ ngấm thuốc mạnh lên. Ici, c'est une forme un peu rare. On a une thrombose d'une veine corticale avec une hyperdensité spontanée d'une veine corticale au scanner. Đôi khi là chúng ta có thể nhìn thấy một cái tăng tỷ trọng tự nhiên ở cái vị trí của tĩnh mạch vỏ não đấy. Đây là một cái huyết khối của cái tĩnh mạch vỏ não ở bên bán cầu trái. Sinus delta après injection. Đây là một cái dấu hiệu delta
và sau khi mà tiêm thuốc người ta sẽ thấy cái dấu tín hiệu là không ngấm thuốc ở bên trong cái xoang cái hỗn lưu của tĩnh mạch. Ça, c'est un ramollissement veineux hémorragique. Le sang ne peut plus sortir du cerveau, donc à la fois de l'œdème et de l'hémorragie. Đây là một cái trường hợp mà cái huyết khối tĩnh mạch não và nó có cái biến chứng, có cái chảy máu, nhồi máu và chảy máu. Cái nhồi máu của tĩnh mạch là rất hay chảy máu. Ici, un ramollissement veineux hémorragique qui est secondaire à une thrombophélie du sinus latéral droit qu'on voit pas ici. Đây là một trường hợp mà cái huyết khối của cái tĩnh mạch của cái vùng thái dương bên phải, và nó có của cái xoang tĩnh huyết khối của cái xoang tĩnh mạch bên phải, và cái này nó gây ra cái chảy máu, nhồi máu và chảy máu. Un hématome intraparenchymateux, on voit qu'il y a un sinus delta. Đây là một cái trường hợp khác, nó có thấy cái dấu hiệu của cái huyết khối xoang dọc trên, và có cái vùng hỗn lưu này nó có cái dấu hiệu của delta trống, và nó có cái biến chứng là cái nhồi máu chảy máu ở cái vị trí thì trái bên trái đấy. Alors quand on fait une IRM, on va faire du T2 étoile pour voir s'il y a des remaniements hémorragiques. On peut faire une séquence de diffusion, puis on fera une angio-MR veineuse. Đối với những chuỗi xung mà tiến hành để phát hiện cái tổn thương mà huyết khối tĩnh mạch não thì đầu tiên ta sẽ tiến hành T2 sao để xem là có cái huyết khối ở các tĩnh mạch hay không, và thứ hai là ta sẽ tiến hành chuỗi xung diffusion, và sau đấy ta sẽ chụp cái cộng từ mạch máu não để phát hiện cái tổn thương huyết khối tĩnh mạch. Ici, c'est un enfant de 3 mois qui a eu une dérivation ventriculaire. Et après, donc, il a fait une thrombophlébite qui apparaît en blanc en T1 comme un hématome subaigu sur le trajet du sinus sagittal, thrombophlébite du sinus sagittal. Đây là một cái đứa trẻ mà có 3 tháng tuổi mà bị cái ứ nước não thất, rồi người ta dẫn lưu não thất ổ bụng, thì biến chứng sau đấy là nó bị cái huyết khối của cái xoang dọc trên, nó tăng tín hiệu trên cái chuỗi xung T1 giống như một cái thủng máu dưới bằng cứng. Tuy nhiên đây là cái huyết khối của cái xoang dọc trên. Alors ici, on a une thrombophlébite du sinus sagittal et puis du sinus droit. Đây là một cái hình ảnh cộng từ T1 mà có không tiêm thuốc, thì thấy ra là có cái huyết khối ở cái xoang dọc trên cũng như là cái xoang thẳng đấy. Ici, on a une thrombophlébite corticale qui est noire avec un caillot dans la veine ici. On voit que c'est un vaisseau qui a un trajet serpigineux. Đây là một cái hình ảnh minh họa khác cho thấy một cái huyết khối ở trong cái tĩnh mạch vỏ não, tĩnh mạch của cái vỏ não ở bên bán cầu bên phải, nó chống tín hiệu ở trên T2 sao này, và nó có chảy máu, hémorragie. Oui, il y a une petite hémorragie au contact. Và cái biến chứng của nó là có cái chảy máu, cái phần nhu não của cái tĩnh mạch dẫn lưu. Alors le nombre de veines corticales, il est variable d'une personne à l'autre, il est variable d'un côté à l'autre. Về cái tĩnh mạch vỏ não ở cái dẫn lưu cho cái vùng vỏ não này thì nó không khẳng định ở từng người, hai bên nó cũng không cần xứng nhau và nó cũng thay đổi ở các những cái người khác nhau. Pour faire le diagnostic de thrombophlébite corticale, il faut faire du T1 GADO, du 3D T1 GADO, puis regarder le trajet des veines corticales. Để chẩn đoán là xem là có cái huyết khối của cái tĩnh mạch vùng vỏ não này hay không ấy, thì là mình sẽ phải chụp cái cổng từ mà có tiêm thuốc để xem cái đường đi của cái tĩnh mạch vỏ não này. Donc là, on voit des veines normales qui prennent le contraste, et là, il y en a une qui est bouchée qui ne prend pas le contraste. Trên cái hình ảnh này cho thấy là có một cái rất là những cái tĩnh mạch vỏ não này nó đều là có ngấm thuốc tốt, tuy nhiên cái vị trí này, cái chỗ thùy đỉnh đấy thì nó không ngấm thuốc, chắc là cái này có cái huyết khối của cái tĩnh mạch vỏ não. Alors là, les sinus latéraux à calibre différent, ça n'est pas pathologique. Đây là một cái ví dụ cho thấy là cái biến đổi giải phẫu của cái xoang ngang, thì xoang ngang hai bên không bao giờ cân xứng nhau về cái kích thước. Les complications parenchymateuses des thrombophlébite corticales, elles sont souvent centrées sur la veine. On a une veine qui est bouchée, il y a un petit ramollissement veineux en face. Đây là cái trường hợp mà có cái huyết khối của cái tĩnh mạch vỏ não, tĩnh mạch ở cái vùng thái dương bên trái, tĩnh mạch bên trái, và nó có cái vùng nhồi máu thì nó thường là nó nằm xung quanh cái vị trí mà cái tĩnh mạch dẫn lưu này. Alors parfois
parfois on a de véritables hématomes qui compliquent les thrombophlébite. Đôi khi một số trường hợp cái huyết khối của tĩnh mạch não có thể gây ra những cái chảy máu rất là lớn ở cái vùng nhu mô não hoặc là tĩnh mạch cái dẫn lưu. Alors après, il y a des localisations particulières, par exemple la thrombophlébite du sinus caverneux. Đây vừa rồi là những cái hình ảnh mà huyết khối tĩnh mạch ở những cái vị trí thông thường. Ngoài ra có thể rất là định hướng cái tổn thương do cái vị trí, một số cái vị trí đặc biệt của cái huyết khối tĩnh mạch, trong đấy có cái huyết khối của tĩnh mạch xoang ngang. C'est favorisé par une infection cutanée de la face, par une ethmoïdite par exemple, des sinusites profondes. Đối với những cái huyết khối tĩnh mạch xoang ngang thì có những yếu tố nguy cơ, ví dụ như là có những cái nhiễm khuẩn ở cái vùng mặt, hoặc có thể do những cái viêm xoang ở sâu. Une exophtalmie non pulsatile, un œil rouge. Trên lâm sàng có thể thấy rằng là cái bệnh nhân là nhiễm khuẩn thì có thể là bị khi mà bị huyết khối vùng xoang ngang này thường là bị lồi mắt và nó không đập theo cái nhịp của mạch. Pour faire un diagnostic en imagerie, il faut faire des coupes fines après injection, soit au scanner, soit en IRM en T1. Đối với trường hợp mà nhiễm khuẩn vùng mặt mà nó có cái lồi mắt như thế này, nghi ngờ cái huyết khối vùng xoang ngang thì sẽ chụp tiến hành thăm khám là cắt lớp vi tính, hoặc có thể chụp cộng từ có tên thuốc. Là, par exemple, au scanner, avec injection, le sinus caverneux droit prend le contraste et du côté gauche, il y a une partie qui ne prend pas le contraste. C'est une thrombophlébite du sinus caverneux. Đây là một cái trường hợp cho thấy rằng là cái huyết khối của cái tĩnh mạch xoang ngang ở bên phải thì là cái xoang ngang này ngấm thuốc tốt, tuy nhiên ở bên trái thì nó không ngấm thuốc, và bên phải đây là huyết khối của cái xoang ngang ở bên trái đấy. On voit qu'il y a un édème de l'orbite un peu. Và có thể có cái tổn thương viêm nhiễm của cái vùng hốc mắt này. En IRM, c'est pareil, on voit que autour de la carotide, il y a une zone du sinus caverneux qui ne prend pas le contraste. Đây là cái hình ảnh cộng từ cũng cho cái kết quả tương tự, tức là cái vùng xoang ngang bên phải ngấm thuốc, còn bên trái là cái vùng nhỏ này nó không ngấm thuốc, có huyết khối ở bên trong. Alors les thrombophlébite profondes, du sinus droit, des veines profondes, ce sont souvent mal diagnostiquées, il y a un retard diagnostique, c'est souvent devant une démence ou des troubles de conscience. Đấy là những trường hợp huyết khối vừa rồi người ta nhìn thấy huyết khối tĩnh mạch sau dọc trên, những tĩnh mạch đông, còn bây giờ sẽ là những cái huyết khối ở những tĩnh mạch sâu, như là cái xoang thẳng hoặc là cái tĩnh mạch những cái tĩnh mạch dẫn lưu sâu, như là tĩnh mạch nền, thì nó thường là cái biểu hiện lâm sàng thường rất là gây ra cái việc chẩn đoán muộn và có thể có cái sa sút hoặc là những cái gọi là rối loạn về mặt ý thức. Souvent en imagerie, on aura un ramollissement bithalamique des homéliques signales des deux thalamus. C'est quoi ramollissement? Des anomalies de signal ou de densité des deux thalamus. Trong những trường hợp mà với huyết khối của cái tĩnh mạch sâu sẽ thấy những cái thay đổi tín hiệu mà hai bên của cái đồ thị thường là hay đọc ở cái biến đổi tín hiệu của cái đồ thị và đối xứng hai bên. Voilà, là vous voyez, il y a des anomalies de signal en T2 des deux thalamus et même aussi des noyaux codés. Đây là trường hợp một cái huyết khối tĩnh mạch sâu thì có thể cái tổn thương mà tăng tín hiệu ở trên T2 đã thấy là cái tổn thương đồ thị hai bên và có thể có một phần của cái nhân đuôi cũng như là nhân bèo. Rarement, il y a des formes unilatérales pseudo-tumorales. Một số những trường hợp có huyết khối tĩnh mạch sâu có thể gặp cái biểu hiện trên hình ảnh là cái tổn thương da u. Au scanner ou en IRM, on va chercher une thrombose des veines profondes. Là, en T1, on a une thrombose du sinus droit, de la veine de Galien. Khi mà trên cái chụp mà cái chụp cắt Cassazitan này thì bệnh nhân này có cái tổn thương là giống như da u này, thì nó là cái do cái tổn thương do cái huyết khối của cái xoang thẳng cũng như là tĩnh mạch Galen. Les veines bouchées apparaissent noires en T2 étoile, puis il y a souvent des remaniements hémorragiques dans les lésions thalamiques. Khi mà có cái huyết khối của cái xoang thẳng cũng như là cái tĩnh mạch Galen ở đây, nó giống tín hiệu trên T2 sao và nó có cái biểu hiện là chảy máu ở cái đồ thị ở bên trái. On a vu hier que parfois on avait des hématomes purs. Đây là một cái tổn thương mà có cái chảy máu ở cái vùng bán cầu bên phải đấy. Le diagnostic différentiel, ce sont les granulations de Pacchioni. Ça forme des petites boules dans les sinus. Le sinus n'est pas complètement bouché, c'est souvent multiple.
Đây là một cái hình ảnh mà chẩn đoán phân biệt cái huyết khối của tĩnh mạch não. Đấy là cái hạt Pacioli là ở trong cái xoang tĩnh mạch, thì nó không ngấm thuốc, nó cũng giảm tỷ trọng giống như là cái huyết khối tĩnh mạch. Là aussi, souvent il y a des veines qui viennent s'aboucher en face de la granulation. Parfois l'os est un peu aminci en face. Đây là những cái trường hợp mà cái hạt Pacioli nó tròn nhỏ ở trong cái xoang tĩnh mạch này. Đôi khi sẽ có thể nhìn thấy những cái tĩnh mạch mà nó nối với lại những cái hạt Pacioli này. Thì là có thể đây là những cái hình ảnh đặc trưng cho cái hạt Pacioli ở trong xoang tĩnh mạch. Donc tout ça sont des variantes de la normale. Là on voit que il y a une érosion osseuse un peu. Đây là một cái tổn thương mà nó có bị gọi là bào mòn của cái phần xương ở đây, thì nó cũng gây ra cái nhầm lẫn là tưởng là cái huyết khối tĩnh mạch não. Voilà, des questions sur les thrombophlébite. Alors le traitement, ce sont les anticoagulants bien sûr. Cái điều trị của cái huyết khối tĩnh mạch não thì thường là người ta sử dụng chống đông. La décoagulation, même quand il y a des remaniements hémorragiques, on a le droit de décoaguler. C'est la seule situation où même quand il y a du sang, il faut décoaguler. Cái trường hợp mà huyết khối tĩnh mạch não thì các anh chị thấy là hay gặp cái trường hợp là bị chảy máu kèm theo, nhồi máu chảy máu kèm theo. Tuy nhiên là người ta trong cái trường hợp mà huyết khối tĩnh mạch não người ta vẫn chỉ định là sử dụng chống đông. Après, il y a des gens qui proposent de faire une thrombolyse in situ par voie veineuse. On remonte un cathéter dans les veines. Mais là, l'efficacité n'est pas prouvée. Et c'est réservé uniquement au cas où ça continue à s'aggraver cliniquement sous anticoagulants. Cái điều trị huyết khối tĩnh mạch não ngoài cái phương pháp là sử dụng chống đông, người ta còn có thể sử dụng cái huyết khối tiêu sợi huyết mà qua cái đường can thiệp. Mình sẽ đi qua cái đường tĩnh mạch, mình sẽ đi qua cái đường tĩnh mạch, sau đấy mình bơm cái thuốc tiêu sợi huyết ở cái vị trí đấy. Tuy nhiên là cái phương pháp này nó vẫn chưa được chứng minh nhiều lắm, vẫn chưa có hiệu quả lắm, cho nên là chưa được chứng minh là có hiệu quả, cho nên là người ta vẫn sẽ khuyến cáo là sử dụng cái thuốc chống đông. Alors après, il y a d'autres causes d'autres causes de céphalée avec des modifications de l'aspect des veines cérébrales. Đây là một cái khi vừa rồi là nói về cái huyết khối tĩnh mạch não. Đây là thầy muốn nói thêm về cái tăng áp lực nội sọ mà không có nguyên nhân. Dans l'hypertension intracrânienne idiopathique bénigne, ça se voit surtout chez les gens obèses. Về cái tăng áp lực nội sọ mà lành tính ấy, thì thường là hay gặp ở đây là cái thể tăng áp lực nội sọ mà tức là không rõ nguyên nhân, thì trong đấy là có cái tăng áp lực nội sọ lành tính, thường hay gặp ở phụ nữ trẻ và béo phì. Et on a des images de sténose des sinus latéraux. Vous voyez là, les sinus latéraux, ils changent de calibre. Sur le côté, on a des images de sténose des sinus latéraux dans l'hypertension intracrânienne bénigne. Trong những cái làm thay đổi cái kích thước của cái tĩnh mạch não ấy, thì có cái nguyên nhân là tăng áp lực nội sọ, và đây là trong những trường hợp mà tăng áp lực nội sọ lành tính gặp ở phụ nữ trẻ và béo phì thì cái kích thước của cái tĩnh mạch này nó bị giảm đi. Ce ne sont pas de véritables sténoses, c'est simplement dû au fait que la pression intracrânienne appuie sur les sinus. Cái này không phải nguyên nhân là do cái hẹp hay là do huyết khối ở trong lòng của tĩnh mạch mà gây ra cái việc giảm kích thước, và thực chất là do cái áp lực nội sọ nó tăng lên gây ra cái nó sẽ là ép vào cái tĩnh mạch này và gây ra giảm kích thước. Si on les fait maigrir de 10 ou 20 kg, les sténoses vont disparaître. Ce n'était pas des vraies sténoses. Khi mà chúng ta những bệnh nhân béo phì này thì người ta khi mà giảm cân ấy, thì cái triệu chứng là giảm hẹp này thì thường nó sẽ biến mất. Alors après, il y a toujours des radiologues interventionnels qui vont mettre des stents, mais ça sert à rien. Trong những trường hợp mà tăng áp lực nội sọ lành tính này thì chúng ta điều trị đơn thuần là cái điều trị cái béo phì thôi, chứ không cần phải can thiệp nội mạch. D'autres signes d'hypertension intracrânienne, la dilatation de la gaine des nerfs optiques, l'œdème papillaire. Một cái triệu chứng gián tiếp khác của cái tăng áp lực nội sọ lành tính đấy chính là cái giãn của cái tĩnh mạch mắt, và nó có cái phù của cái gai thị. Une autre cause de céphalée, c'est l'hypotension intracrânienne, diminution de la pression intracrânienne. Ngoài cái nguyên nhân mà cái tăng áp lực nội sọ vừa rồi ấy, để gây ra cái thay đổi kích thước của tĩnh mạch này, thì có cái nguyên nhân khác nữa, yếu tố nguy cơ nữa, đấy là cái giảm áp lực nội sọ. J'ai pas de diapo ici, mais ça se traduit par un élargissement des veines intracrâniennes en fait.
Thì giống như cái trường hợp mà thầy minh họa cái trường hợp đứa trẻ mà dẫn lưu não thất thì cái tĩnh mạch của nó cũng bị giãn, do nên nó bị huyết khối, cũng là một trong yếu tố. Cái giãn áp lực nội sọ thì cũng là một trong yếu tố nguy cơ và gây ra cái huyết khối tĩnh mạch não. Voilà. Alors après, les thrombophélites, parfois ça se complique de fistules durales. Les thrombophélites cérébrales peuvent se compliquer de fistules durales. Đôi khi trong cái trường hợp mà huyết khối tĩnh mạch não thì người ta có thể có những cái biến chứng là gây ra cái giò động tĩnh mạch sau khi mà bị cái huyết khối này. On a vu hier ces fissules durales qui peuvent être à l'origine d'hématomes intracrâniens et qu'il faut traiter par embolisation. Những cái trường hợp mà bị cái giò động tĩnh mạch sau khi mà bị huyết khối tĩnh mạch này thì thường người ta sẽ điều trị bằng can thiệp nội mạch. On a des questions sur les thrombophélites? Các anh chị có câu hỏi gì trong cái phần huyết khối tĩnh mạch không ạ? Il y a une question que est-ce qu'on peut utiliser le décoagulation pour le thrombophlébite? La décoagulation, oui, c'est le traitement. Hein. On décoagule pendant 3 mois. Après, on fait une imagerie de contrôle. Si c'est retenu normal, on arrête. S'il reste des caillots, c'est une sténose, on continue. Thầy nói rồi đấy ạ, tức là cái điều trị của huyết khối tĩnh mạch này thì là người ta sẽ sử dụng chụp đông trong trường hợp có chảy máu, và người ta sẽ thường điều trị trong vòng 3 tháng. Thì nếu mà cái triệu chứng nó hết đi rồi thì mình sẽ ngừng điều trị. Còn nếu mà nó vẫn còn hẹp, vẫn còn có cái huyết khối thì mình vẫn tiếp tục điều trị. Maintenant, les traumatismes crâniens, c'est un sujet facile. Bây giờ thầy sẽ nói qua về cái chấn thương nội sọ. C'est une pathologie très fréquente, surtout chez l'homme, plus fréquent chez l'homme que chez la femme. Đây là về cái chấn thương sọ não thì cái là một cái bệnh lý, cái cảnh nó rất là hay gặp. Ça peut être une urgence diagnostique et thérapeutique. Les hématomes extraduraux, par exemple, sont des urgences chirurgicales. Cái chấn thương sọ não thì thầy bảo là hay gặp ở nam giới hơn là so với nữ giới. Và cái chấn thương sọ não này cũng là những cái bệnh cảnh cấp tính, nhất là trong trường hợp mà tụ máu ngoài mặt cứng. Les radios du crâne sont inutiles. Và trong trường hợp này thì khi mà chụp cái phương pháp thông báo hình ảnh thì cái X-quang sọ não không có giá trị. Si le malade va mal, il faut faire un scanner en urgence. Il ne faut pas perdre du temps avec des radios qui ne servent à rien. Cái phương pháp đầu tay để tiến hành thăm khám cái chấn thương sọ não đấy là chụp cắt lớp vi tính mà không tiêm thuốc. Parfois, le scanner précoce est normal. Le patient s'aggrave, il faut refaire le scanner. Il ne faut pas dire non, le premier scanner était normal, il n'y a rien. Parfois, il y a des saignements qui apparaissent secondairement. Trong những trường hợp mà chụp cắt lớp vi tính những cái giờ đầu mà không thấy tổn thương gì cả, tuy nhiên là mình vẫn phải tiếp tục theo dõi bệnh nhân. Mình không được nói là cái cắt lớp vi tính không có tổn thương thì có nghĩa là không có bệnh nhân không vấn đề gì cả. Parfois, bien sûr, on voit les fractures. Là, c'est un topogramme du scanner. Trên cái hình ảnh chụp định vị của cái sọ não, người ta thấy rằng cái đường vỡ của cái xương sọ não đấy. Alors, quand on fait des scanners cérébraux pour les traumatismes crâniens, si le patient est dans le coma, il faut aussi faire un scanner cervical, parce que mal, il ne va pas se plaindre d'une fracture cervicale. Trong những trường hợp mà bệnh nhân bị chấn thương sọ não và hôn mê luôn ngay từ đầu ấy, thì là mình nên thăm khám ngoài cái cắt lớp vi tính sọ não thì cũng nên chụp cả cái cắt lớp vi tính cổ. Bởi vì bệnh nhân đã hôn mê thì mình cần phải làm luôn có thể. Donc l'imagerie du traumatisme crânien, c'est le scanner. Il n'y a pratiquement pas d'indication d'IRM. Trong những trường hợp mà chấn thương sọ não thì cái chỉ định đầu tay đấy là cắt lớp vi tính thì thường là cậu từ nó cũng không có giá trị mấy. Alors, tous les hématomes intracrâniens ne sont pas dus à des traumatismes. Tuy nhiên là không phải những trường hợp mà trong cái chấn thương sọ não có thể gây ra cái chảy máu nội sọ, tuy nhiên không phải cái chảy máu nội sọ nào cũng là có nguyên nhân từ chấn thương. Ça, c'est un hématome de l'hypertendu. Ça, c'est un hématome à rupture de névrier. C'est avec hémorragie méningée, hémorragie intraventriculaire.
Đây là hai cái ví dụ người ta thấy rằng đây là cái chảy máu mà không phải là có nguyên nhân chấn thương, đây là chảy máu do tăng huyết áp. Còn đây là cái trường hợp mà nó chảy máu do cái vỡ phình của động mạch não và nó gây ra cái xuất huyết dưới nhện cũng như là chảy máu trong não thất. Alors le scanner, on le fera de chaque fois qu'il y a des troubles de conscience, des déficits neurologiques, des signes d'hypertension intracrânienne, une suspicion de fracture ou bien une aggravation secondaire. Cái chỉ định để chụp cắt lớp vi tính trong trường hợp chấn thương sọ não đây là do những cái rối loạn ý thức ở trên lâm sàng, hoặc có thể thiếu hụt thần kinh cư trú, hoặc có thể do cái biểu hiện tăng áp lực nội sọ, hoặc có thể là nghi ngờ có cái vỡ của cái xương sọ, hoặc có thể là sau một cái thời gian theo dõi thì cái triệu chứng lâm sàng nó nặng lên. Donc le scanner on le fait sans injection, il faut des fenêtres osseuses et parenchymateuses. Et lors du premier scanner, il faut regarder les rochers, il n'y a pas une fracture du rocher par exemple, une fracture de l'étage antérieur, une fracture du rachis cervical. Về cái kỹ thuật thăm khám thì chúng ta sẽ chụp các lớp vi tính không tiêm thuốc và có dựng cả cửa sổ xương cũng như là cửa sổ phần mềm. Và cái khi mà chuẩn bị đọc đấy, khi mà thăm khám thì chú ý cái tầng sọ ở trước cũng như là cái xương thái dương, vì cái phần này cũng có thể gây lên chấn thương mà mình bị bỏ qua, và cái xem là có gây vỡ xương của bên vỡ chấn thương của cột sống cổ hay không. Alors il y a une conférence de consensus qui a dit quand est-ce qu'il faut faire un scanner, quand est-ce qu'il faut rien faire. Đây là một cái bảng cho thấy cái phân loại cái việc là mình những trường hợp nào thì mình sẽ tiến hành chụp các lớp vi tính, những trường hợp nào thì mình theo dõi. Chez le patient asymptomatique ou qui a juste des céphalées, on ne fera pas de scanner. Những trường hợp mà bệnh nhân mà không có triệu chứng mà chỉ đau đầu ấy, thì chúng ta sẽ không tiến hành, tức là cái triệu chứng nguy cơ nó ít hơn thì chúng ta sẽ không tiến hành chụp các lớp vi tính. Lorsqu'il y a des troubles de conscience, des signes neurologiques focaux, lorsqu'il y a une plaie pénétrante, lorsqu'il y a des signes d'embarrure, il faut faire un scanner en urgence. Trong những cái trường hợp mà các lớp vi tính mà trong những trường hợp trên lâm sàng mà có những cái triệu chứng thần kinh cư trú, có những cái vết thương sọ hở chẳng hạn, thì cũng sẽ phải tiến hành chụp các lớp vi tính để chụp các lớp vi tính cấp cứu. Puis un groupe intermédiaire, par exemple, quand il y a des vomissements, des crises d'épilepsie, des grosses lésions faciales, ou bien chez l'enfant de moins de 2 ans, on fera volontiers un scanner. Đấy là hai cái nhóm nguy cơ thấp và cái nhóm nguy cơ cao, còn nhóm nguy cơ trung bình thì là những cái trường hợp mà bệnh nhân có cái biểu hiện tăng áp lực sọ như là nôn, hoặc là có thể có những biểu hiện động kinh chẳng hạn, hoặc là những đứa trẻ mà dưới 2 tuổi mà chúng ta không thể chắc chắn được là có tổn thương hay không thì chúng ta cũng sẽ cho chụp các lớp vi tính. Mais il faut savoir que chez le petit enfant, comme les sutures ne sont pas encore soudées, on peut avoir des hématomes qui grossissent de façon asymptomatique et après ils se dégradent de façon brutale. Donc il ne faut pas hésiter à faire un scanner chez les petits enfants. Đối với những đứa trẻ mà dưới 2 tuổi vì cái đường khớp ở sọ thì nó chưa liền, cho nên đôi khi mà chấn thương có thể nó có cái tụ máu rất là lớn, cho nên là chắc chắn là những trường hợp này là nên chụp các lớp vi tính để tìm cái tổn thương và tụ máu. Alors on va voir les différentes lésions de dehors en dedans, en commençant par les lésions osseuses. Ici c'est une embarrure, l'os est enfoncé dans le crâne. Đây là một cái trường hợp mà chụp các lớp vi tính mà cái tái tạo của sọ xương ấy, thì thấy rằng là có cái vết thương lún sọ này ở cái vùng xương sọ đỉnh. Si on voit des fractures de la base du crâne, il faut regarder si les traits de fracture passent par le trajet des vaisseaux. À ce moment-là, il y a un risque de dissection traumatique. Đây là cái trường hợp khác mà có cái vỡ của cái vật nền sọ thì cái đường vỡ này nó đi qua cái vị trí của động mạch cảnh trong. Thì cái nguy cơ của cái đường vỡ này sẽ là gây ra bóc tách của cái động mạch cảnh ở đây. Il faut toujours rechercher une pneumocéphalie, de l'air dans la tête sur les fenêtres osseuses. Quand il y a de l'air dans la tête, ça veut dire qu'il y a une brèche ostéoméningée, un risque d'infection. Trong những trường hợp mà chấn thương xương sọ não ở cái vùng mà có xoang này, thì có những cái có thể nhìn thấy những dấu hiệu trực tiếp mà ở cái vị trí này, và có thể nhìn thấy những cái khí ở trong này, sau này cái chấn thương này có thể có nguy cơ của một cái viêm màng não. Là encore des embarrures. Quand il y a des embarrures, normalement le traitement est chirurgical. On remet l'os en place. Đây là một cái trường hợp khác là vết thương lún sọ đấy, thì nó sẽ những trường hợp này thì chỉ phải chỉ định phẫu thuật để bỏ cái phần bị lún sọ lên. Après, on va voir les hématomes intracrâniens.
Donc les plus fréquents, c'est l'hématome extradural entre l'os et la dure mère. Et puis sinon, on peut avoir des hématomes sous-duraux entre la dure mère et le cerveau. Ngoài cái tổn thương xương ở phía ngoài mà mình đã nhìn thấy, bây giờ chúng ta sẽ nói đến cái tụ máu ở trong sọ. Trong đấy nó có cái tụ máu ngoài màng cứng giữa cái phần xương này với lại phần màng cứng này, hoặc là tụ máu dưới màng cứng giữa cái màng cứng với lại cái màng mềm. L'hématome extradural, il a une forme de lentille biconvexe, il est hyperdense au stade aigu et il est limité par les sutures. Nên chị đều được học hết về cái tụ máu ngoài màng cứng thì nó có cái hình thấu kính lồi hai mặt, tăng tỷ trọng tự nhiên và nó tương đối là độc nhất, nó gây ra cái hiệu ứng khối và nó thường bị giới hạn với các đường khớp ở sọ. Parfois il y a des formes atypiques, lorsqu'il y a une anémie importante, parfois l'hématome n'est pas très hyperdense. Et sinon, chez les patients qui sont sous anticoagulants ou qui ont un saignement actif, l'hématome peut être hétérogène. Đôi khi một số trường hợp nó không điển hình, gặp những bệnh nhân mà bị thiếu máu nặng thì là thường là cái tụ máu này nó không được tăng tỷ trọng tự nhiên, hoặc là những trường hợp mà bệnh nhân bị rối loạn đông máu thì cái máu ở trong này nó không được đồng nhất lắm, cho nên nó sẽ gây ra cái hình ảnh không điển hình của cái tụ máu ngoài màng cứng. Voilà, un hématome extradural en forme de lentille biconvexe, limité par les sutures. Đây là cái hình minh họa cái tụ máu ngoài màng cứng mà từ ở đây mô tả có hình thấu kính hai mặt lồi và nó có bị giới hạn bởi các đường khớp sọ. C'est souvent une fracture temporale qui passe par le trajet des branches de l'artère méningée moyenne dans la dure mère. Đa phần cái trường hợp này là do cái chấn thương sọ não và vỡ cái xương sọ mà gây rách cái động mạch, gây đứt cái động mạch màng não ở bên là phía ngoài đấy, gây ra cái tụ máu ngoài màng cứng. Voilà, ici un hématome extradural avec une fracture qui passe par le trajet de l'artère méningée moyenne. Đây là hình ảnh minh họa cái tụ máu ngoài màng cứng và gây do cái đường vỡ xương, cái xương thái dương bên trái do cái rách của cái động mạch màng não giữa. Il y a un effet de masse avec un effacement du corps ventriculaire gauche, une petite déviation des structures médianes. Cái tụ máu ngoài màng cứng này nó gây ra cái hiệu ứng khối và gây đẩy cái não thất bên cũng như là cái đường giữa sang bên phải. Un autre hématome extradural. Một cái ví dụ minh họa khác cho thấy một cái tụ máu ngoài màng cứng và bán cầu ở bên phải. Alors si on n'a pas de scanner mais qu'on a une table de radiologie, on peut faire un cliché d'artériographie. On injecte dans la carotide au cou, on fait juste un cliché, on voit la forme de l'hématome extradural, l'effet de masse. Trong những trường hợp mà mình không có các lớp vi tính chẳng hạn thì mình chỉ có một cái trục mạch thì mình sẽ thường người ta sẽ chọc cái kim ở cái động mạch cảnh và người ta bơm lên thì người ta sẽ thấy được cái tụ máu ngoài màng cứng nó đè đẩy cái động mạch ở đây bên bán cầu trái. Là, un hématome extradural hétérogène. Đây là một cái hình ảnh minh họa khác cho thấy một cái tụ máu ngoài màng cứng và cái tỷ trọng nó không được đồng nhất. Alors je l'ai dit, quand le scanner initial est normal, il peut très bien apparaître un hématome secondairement. Là, ce patient il a un traumatisme crânien, le premier scanner ne montrait presque rien. Le patient il n'a pas été surveillé comme il faut. Le lendemain, on l'a retrouvé dans le coma. On va trouver un hématome extradural, des signes d'engagement, on voit plus de citerne et puis il est mort. Đây là một cái trường hợp các lớp vi tính mà chụp cái lúc đầu tiên chấn thương sọ não thì hình ảnh các lớp vi tính hoàn toàn bình thường. Tuy nhiên sau đấy cái bệnh nhân này được theo dõi và người ta đi vào hôn mê, và khi chụp lại các lớp vi tính là thấy rằng có cái khối máu tụ ngoài màng cứng rất là lớn ở cái vùng hố sọ, vùng hố sau đây, và cái khối máu tụ này gây ra cái khối rất là lớn và gây ra cái thoát vị ở cái tụt kẹt đây và gây ra cái tình trạng hôn mê. Là encore un hématome qui a grossi avec le temps en 24 heures. Đây là cái hình ảnh các lớp vi tính chụp và theo dõi bệnh nhân thấy rằng là cái khối máu tụ ở thính thái dương bên phải này, ở cái vị trí thái dương bên phải nó tăng kích thước theo thời gian. Alors les gros hématomes extraduraux, ce sont des urgences neurochirurgicales, il faut les opérer tout de suite. Cái chụp cái tụ máu ngoài màng cứng thì nó là cái chỉ định ngoại khoa cấp cứu mà mình sẽ phải mổ để giải phóng cái khối máu tụ này. Par contre, les petits hématomes extraduraux, on peut les surveiller. Il faut bien les surveiller de façon rapprochée.
Et s'ils grossissent, on les opère. Trong những trường hợp mà cái tụ máu mà cứng mà kích thước nó nhỏ ấy, thì là thường người ta chưa tiến hành can thiệp ngay, người ta sẽ tiến hành theo dõi. Nếu mà nó tăng kích thước như thế này thì sẽ phải tiến hành can thiệp ngoại khoa. Alors l'hématome sous-dural maintenant, il a une forme en croissant, il est souvent plus étendu, il n'est pas limité par les structures. Cái tiếp theo là thầy nói đến cái tụ máu dưới màng cứng, thì nó là cái khối máu tụ mà nó hình liềm và nó không bị giới hạn bởi các cái đường nội sọ, cái đường khớp sọ. Souvent dû à une rupture des veines corticales entre le cerveau et la germaine. Nguyên nhân mà xảy ra nguyên nhân mà gây ra cái tụ máu dưới màng cứng này thường là do rách những cái tĩnh mạch vỏ não. Il y a souvent des contusions cérébrales associées. Trong những trường hợp mà cái tụ máu dưới màng cứng thì thường nó sẽ phối hợp kèm theo những cái gọi là đụng dập trong nhu mô não hoặc những cái tổn thương sợi trục. Voilà l'hématome sous-dural hémisphérique droit. Đây là cái hình minh họa cho thấy một cái tụ máu dưới màng cứng rất là lớn bắn cầu bên phải đấy. Alors il faut mesurer l'épaisseur de l'hématome et l'épaisseur de la déviation des structures médianes, c'est important. Trong trường hợp mà tụ máu dưới màng cứng có hiệu khối như thế này thì chúng ta sẽ phải đo cái chiều dày của cái tụ máu và phải đo xem cái độ di lệch so với đường giữa của cái phần mà do cái khối máu tụ này đẩy. Donc si les deux épaisseurs sont identiques, ça veut dire qu'il n'y a pas de grosses lésions parenchymateuses associées. Et c'est une indication chirurgicale d'évacuation de l'hématome. Đối với những cái trường hợp mà tụ máu dưới màng cứng có hiệu khối lớn như này thì sẽ là một cái chỉ định để can thiệp ngoại khoa. Alors dans les hématomes aigus, il suffit pas de faire un petit trou dans l'os, il faut faire un volet et enlever les caillots. Cái can thiệp ngoại khoa thì thường người ta sẽ mở hộp sọ, người ta sẽ khoan xong rồi mở hộp sọ và để lấy cái máu tụ này. Ça, c'est un hématome sous-dural interhémisphérique au niveau de la faute du cerveau. Đây là cái trường hợp khác, tụ máu dưới màng cứng ở bán cầu bên trái này. Là, on a un hématome sous-dural très étendu, très volumineux, isodense. Đây là một cái trường hợp mà tụ máu dưới màng cứng mà đồng tỷ trọng và trên các lớp vi tính, và ta thấy rằng là nó có những tổn thương lớn đấy. Bán cầu bên phải. Là, des hématomes sous-duraux bilatéraux, on voit qu'il y a un effacement des sillons, et puis les hématomes sont un peu hyperdenses. Đây là một cái trường hợp khác cho thấy là cái tụ máu dưới màng cứng ở hai bên bán cầu đại não và chúng ta không nhìn được những cái rãnh cuộn não ở hai bên này. Đây là do cái tụ máu dưới màng cứng hai bên. Ça se voit surtout chez les personnes âgées sous anticoagulants qui font une hémiparésie ou une démence. Đây là thường gặp ở những cái bệnh nhân người già mà người ta có cái có thể rối loạn đông máu hoặc có thể là do cái xin lỗi cái có mũi. Voilà, alors la densité des hématomes évolue avec le temps. Initialement, ils sont hyperdenses, après ils deviennent isodenses, après ils deviennent hypodenses. Đây là cái tiến triển của cái tụ máu dưới màng cứng theo thời gian. Thì đầu tiên là nó cấp thì nó sẽ tăng tỷ trọng tự nhiên, sau đấy nó sẽ giảm tỷ trọng dần, nó sẽ đồng tỷ trọng với nhu mô não và dần dần nó sẽ giảm tỷ trọng và di hóa. Alors maintenant, on va voir les lésions parenchymateuses cérébrales. Vừa rồi người ta nói đến cái tụ máu ngoài màng cứng rồi, tụ máu dưới màng cứng người ta sẽ nói đến những cái tổn thương ở trong nhu mô não. Les contusions, elles prédominent à la base des pôles frontaux puis au niveau des pôles temporaux. Thường là những cái đụng dập của trong nhu mô não thì thường nó gặp ở những cái vị trí vùng thấp của sọ não như thùy trán hay thùy thái dương, những cái vùng thấp của sọ não. Voilà, on voit ici les hématomes frontaux, temporaux. Đây là cái hình đại thể cho thấy cái tổn thương đụng dập của cái nhu mô não ở thùy trán cũng là thùy thái dương ở phía thấp. Les hématomes à la base frontaux en IRM-T1. Cái tổn thương đụng dập này thì nó tăng tín hiệu ở trên T1 trước tiên. Mais aussi un petit hématome intraparenchymateux, un décollement sous-dural bilatéral. Đây là cái trường hợp mà có cái máu tụ ở trong sọ não, cái đụng dập ở trong nhu mô não và nó có cái tụ máu dưới màng cứng hai bên bán cầu này. Donc là, des contusions multiples hémorragiques. Souvent, les hématomes grossissent entre le scanner initial et le lendemain.
Đây là một cái trường hợp mà bị đụng dập của cái trường hợp mà đụng dập nhu mô não hai bên bắn cái thùy trán hai bên, và nó tiến triển với thời gian để sau cái gì đây là cái cắt lớp vi tính mà kiểm tra vào đấy nó nặng lên rất là nhiều. Alors, souvent on a des lésions axonales aussi, c'est une déchirure des axones, des fibres nerveuses, qui vont donner des petites pétéchies sur le scanner. Tiếp theo là ngoài cái tổn thương trong nhu mô não, đụng dập nhu mô não, có cái tổn thương sợi trục, nó bị sợi trục mà nối từ vỏ não xuống dưới thì là thường là bị tức là bị đứt và gây ra những cái tổn thương rất là nhỏ, tổn thương nhỏ ở trong cái nhu mô não. Elles vont prédominer à la jonction de la substance grise et la substance blanche, au niveau du corps calleux et au niveau du tronc cérébral. Nó nằm trên cái đường đi của cái sợi trục, cho nên là nó sẽ gặp đến cái vị trí ranh giới chất xám ở vùng thể trai, từ vùng gọi là cuốn đại não hoặc là cuốn tiểu não, và thường nó rất là nhiều ổ. On les voit beaucoup mieux en IRM qu'au scanner. Và những cái tổn thương mà sợi trục ấy thì thường là nhìn rõ hơn, ta phát hiện rõ hơn ở trên cộng từ hơn là các lớp vi tính. Le scanner, ça va donner des petites lésions pétéchiales comme ça. Cho nên là các lớp vi tính thì đôi khi chúng ta chỉ nhìn thấy những cái tổn thương nhỏ như thế này ở trên các lớp vi tính như là biểu hiện của một cái tổn thương sợi trục. Parfois le scanner est normal. Đôi khi là chúng ta không thể phát hiện được những cái tổn thương sợi trục ở trên các lớp vi tính. Et l'IRM montée de l'étoile va montrer des petites lésions hémorragiques. Và cái cộng hưởng từ thì nó có ưu việt hơn cộng hưởng từ T2 sao này, thì ta thấy rằng là có cái tổn thương sợi trục nhỏ này so với bên các lớp vi tính chúng ta không nhìn thấy. Voilà des lésions axonales diffuses encore chez un enfant. Đây là một trường hợp có tổn thương giữa sợi trục ở trẻ con và trẻ nhỏ. Để thấy rất là nhiều những cái trục tín hiệu ở trên cái T2 sao. Ici aussi. Đây là một cái trường hợp khác, nó cũng biểu hiện ở cầu não, có cái tổn thương rất là nhỏ trục tín hiệu ở cầu não bên trái. Après, on peut avoir un œdème cérébral post-traumatique. Ngoài những cái tổn thương chảy máu rồi là tổn thương sợi trục và đụng dập thì chúng ta sẽ nói đến cái tổn thương mà phủ não ở trong cái chấn thương. On aura une mauvaise différence entre la substance grise et la substance blanche. On aura un effacement des ventricules, un effacement des sillons, un effacement des citernes, c'est très important, ça va regarder les citernes. Tổn thương phủ não biểu hiện trên hình ảnh đấy là cái bị mất ranh giới chất xám, nó bị xóa cái não thất cũng như là các rãnh cuộn não cũng như là cái bể quanh cầu quanh cuống. Là, on a un œdème cérébral diffus très sévère avec une hypodensité globale du cerveau. On voit plus les sillons, on voit mal les ventricules. Đây là một cái hình ảnh minh họa một cái trường hợp mà phủ não lan tỏa hai bán cầu mà thấy rằng là không có cái rãnh cuộn não, và ta thấy rằng là các bể bị biến mất, bị xóa hết, cũng như là các cái não thất chúng ta không nhìn thấy. Les hémorragies méningées, on en a déjà parlé, elles prédominent au niveau des sillons de la convexité. Il n'y a pas de sang dans les citernes de la base. Đây là cái trường hợp những cái trường hợp tiếp theo gặp ở trong chấn thương sọ não, trong đấy có cái chảy máu dưới nhẹ. Alors, qu'est-ce que vous pensez de cette image-là? Anh chị thấy gì trên cái hình ảnh các lớp vi tính bên này? On a un effacement des citernes autour du tronc cérébral. Trên hình ảnh ta thấy rằng là cái bể quanh cầu quanh chỗ này là nó bị biến mất đấy. Ça, c'est un signe d'engagement, il y a le cerveau qui descend. Đây là một cái dấu hiệu cho thấy là cái thoát vị của cái não, nhu mô não từ trên xuống phía dưới. Il y a une petite hémorragie dans le tronc cérébral, c'est dû à l'étirement des artères dans le tronc lié à l'engagement. Khi mà thoát vị như thế này thì nó sẽ gây ra cái rách của cái động mạch vùng cấp máu trong cái vùng thân não, cầu não này, thì nó gây ra chảy máu ở trong cái thân não này. Alors, qu'est-ce que vous pensez de cette image-là? Cái hình ảnh bên tay trái này, các anh chị thấy thì các chị thấy tổn thương gì ạ? Bon, il y a un hématome sous-dural qui donne un effet de masse important.
avec un engagement temporal. Il y a la partie interne du lobe temporal qui vient dans les citernes et comprimer le tronc cérébral. Đây là một cái trường hợp khác mà tụ máu dưới màng cứng mà có cái hiệu ứng khối rất là lớn và gây ra cái thoát vị của cái thùy thái dương ở bên phải này sang vào cái thân não này và gây chèn ép cái thân não. Donc c'est ça qu'on voyait. Nhìn thấy rõ ràng là cái hình ảnh minh họa của những cái trường hợp mà thoát vị não do cái hiệu ứng khối, do cái khối máu tụ. Il faut savoir un engagement sous-falcoriel, le cerveau qui passe sous la faute du cerveau, qui peut comprimer les artères cérébrales antérieures, donner des lésions ischémiques. Đây là một cái thể ví dụ như là tụ máu dưới màng cứng, ngoài màng cứng bên này sẽ gây ra cái hiệu ứng khối đẩy và cái thoát vị của nhu mô não ở dưới cái liềm đại não này và gây ra chèn ép vào cái động mạch não trước ở đây và có thể gây thiếu máu ở cái bán cầu bên đối diện. L'engagement temporal peut aussi comprimer l'artère cérébrale postérieure, donner des lésions ischémiques cérébrales postérieures. Đây là cái trường hợp khác mà cái thoát vị của cái thủy thái dương vào trong cái lỗ trật này và có thể gây ra cái vào cái thân não này và cái chèn ép cái động mạch thân nền ở đây, gây ra thiếu máu của cái vùng não này. On peut avoir des engagements verticaux comme ça, puis on peut aussi avoir des engagements de l'amygdale cérébelleuse antre-occipitale qui va comprimer le tronc cérébral et peut entraîner la mort du patient. Đôi khi có những cái trường hợp mà thoát vị của cái tụ máu gây ra cái hiệu ứng khối gây thoát vị của cả cái amygdale tiểu não này xuống cái lỗ trật này và gây ra thiếu máu của cái vùng này. Bien sûr, chaque fois qu'il y a signe d'engagement, c'est une contre-indication à la ponction lombaire. Đối với những trường hợp mà có cái biểu hiện của cái thoát vị não trên các đơn vị tính này thì là người ta chống chỉ định là không được chọc thì não tủy. Là, on a un engagement sous-falcoriel, le cerveau passe sous la faute du cerveau, comme ça. Đây là một cái trường hợp khác mà tụ máu dưới màng cứng bán cầu bên phải, cái hiệu ứng khối và gây ra cái thoát vị của cái nhu mô não ở dưới liềm đại não ở sang bên trái đấy. Alors, on a encore un petit engagement temporal ici. Đây là một cái trường hợp khác mà tụ máu ở trong nhu mô não và gây ra cái thoát vị ở cái hồi hải mã, cái thùy thái dương thì sao vào cái vùng thân não này. Cliniquement, au début, on aurait une paralysie du 3 avec une mydriase homolatérale. Về mặt lâm sàng thì khi mà có cái thoát vị của cái thùy thái dương này sẽ có cái mydriase. Mydriase, c'est une dilatation de la pupille. Sẽ có một cái giãn đồng tử ở cùng bên là bị tổn thương thì gây ra cái trường hợp mà giãn đồng tử ở cùng bên tổn thương. Parfois des plaies par balle, il faut bien préciser l'aspect des lésions, parce que ça peut avoir des conséquences pour un procès. Il faut dire où est rentrée la balle, où elle est sortie, son trajet, s'il y a des fragments à l'intérieur. Đối với những trường hợp mà bị cái vết thương sọ hở thì chúng ta sẽ phải xác định xem là cái đường vào đường ra của cái vết thương này ở đâu và những cái tổn thương mà đụng dập não kèm theo trên cái đường đi của cái vết thương này. Alors, secondairement, s'il y a une brèche osteoménagée, ça peut se compliquer d'infection, d'abcès, d'emphysème. Một số cái trường hợp mà cái tổn thương chấn thương sọ não thì có biến chứng là có cái áp xe ở trong mô não hoặc có thể do cái emphysème, có cái viêm mủ ở màng não. On a vu qu'on pouvait faire le diagnostic des brèches osteoménagées par le cisternoscanner en injectant du plate de contraste dans la colonne, en faisant passer dans la tête en faisant un scanner après. Trong những cái trường hợp mà có cái trường hợp bị dò dịch não tủy qua mũi thì là người ta sẽ tiến hành chụp một cái gọi là chụp bể não. Người ta sẽ chụp từ dưới cái thắt lưng lên và người ta sẽ cho cái bể não vào ngâm thuốc và sẽ phát hiện được cái tổn thương. Voilà, on peut avoir des complications vasculaires, on peut avoir des fistules carotido-caverneuses directes, comme on a parlé hier, avec une communication entre la carotide intracaverneuse et les veines du sinus caverneux. Cái biến chứng tiếp theo của cái chấn thương sọ não có thể là cái thông động mạch cảnh xoang hang, cái biến chứng thường gặp mà mình hay thấy ở bệnh viện Mai. Donc, cliniquement, on aura une exophthalmie pulsatile avec un œil rouge.
Về lâm sàng thì khi mà bị cái trong động mạch cảnh xoang hang này, mình thấy rằng là cái mắt bên tổn thương nó bị lồi và nó bị cái tụ, cái cương tụ của cái kết mạc ấy. Au scanner, on aura un élargissement du sinus caverneux, une dilatation de la veine ophtalmique supérieure. Trên các vi tính chúng ta thấy rằng là cái xoang hang ở bên tổn thương nó bị giãn rộng ở bên trái ấy, và cái tĩnh mạch của cái mắt của mắt nó cũng sẽ bị giãn hơn. Le traitement, c'est l'embolisation par voie artérielle. On va les mettre un ballon dans la brèche carotidienne. Về cái lâm sàng ấy, thì là cái lồi mắt này nó có lồi theo những nhịp đập, và để điều trị cái trường hợp mà thông động mạch cảnh xoang hang ấy, thì người ta sẽ tiến hành là can thiệp nội mạch, người ta luồn qua đường động mạch, người ta thả bóng ở trong này để tắt cái luồng thông đấy. On peut avoir des complications ischémiques, dissection post-traumatique. Ngoài cái tổn thương biến chứng mà ở trên ấy, thì thầy có thể nói thêm cái biến chứng nhồi máu sau cái tổn thương chấn thương do não. Voilà. Vous avez des questions sur les traumatismes? Các anh chị có câu hỏi gì về cái phần chấn thương do não không? Chắc là quen thuộc quá. Il faut toujours penser à regarder les rochers, par exemple. Ici, il y a une fracture du rocher, il y a une bulle dans le vestibule. Hein, ça peut entraîner une surdité. Il faut bien penser à tout regarder sur les fenêtres osseuses dès le scanner initial pour ne pas avoir de problème médico-légal. Ông nhắc lại là trong các lớp vi tính chấn thương sọ não thì chúng ta phải chú ý cái tổn thương, chấn thương ở cái vùng tai này, cái xương đá thì đôi khi có thể tìm thấy những cái tổn thương đường vỡ xương qua cái trục xương đá vuông óc. Thế thì nó có thể có những cái bóng khí nhỏ ở trong cái tiền đình ở đây, thì là mình phải chú ý là nó có cái tổn thương của cái vùng xương đá.